Annyeonghaseyo, chúng ta cùng đến với bài thứ 13 hy vọng. Trước tiên thì chúng ta hãy xem cô giáo người Hàn giải thích một chút về mặt từ vựng nhé. 먼저 희망과 꿈 관련 어휘부터 보시겠습니다. 희망하고 꿈은 미래에 대한 기대, 장래에 대한 기대 이렇게 말할 수 있는데요. 여러분은 어렸을 때 어떤 꿈을 갖고 계셨나요? 아까 흐엉 선생님께서는 어렸을 때부터 선생님이 되는 게 꿈이었다고 말씀을 하셨습니다. 네, 그래서 그런 희망과 꿈을 가지다 라고 얘기할 수 있는데요. 어렸을 때 무엇이 되고 싶은 마음을 마음속에 가지는 것을 꿈을 가지다, 희망을 가지다 이렇게 얘기할 수 있겠습니다. 그런데 예를 들면 한국어 선생님이 되려는 그런 꿈과 희망을 가지고 있다면 어떻게 해야 될까요? 한국어 학과에 들어가서 공부를 해야 될 것입니다. 그런 식으로 꿈을 이루기 위해서, 꿈이 진짜가 되게 만들기 위해서 노력을 하는 것을 꿈을 키우다, 희망을 키우다와 같이 얘기할 수 있겠습니다. 네, 그리고 마지막으로 진짜 선생님이 돼서 자신의 꿈을 사람들에게 보여주는 것을 꿈을 펼치다 라고 얘기할 수 있겠죠. 그래서 이 펼치다라는 것은 내가 가지고 있는 꿈을 진짜로 현실로 만들어서 다른 사람들이 모두 볼 수 있게 하는 것입니다. 네, 그러면 다음을 보겠습니다. 다음은 장래 희망 관련 어휘인데요. 장래 희망이라는 것은 미래에 자신의 꿈, 미래에 하고 싶은 일 이런 것을 장래 희망이라고 얘기합니다. 그래서 옛날에는 아이들한테 장래 희망이 뭐냐고 물어보면 뭐 대통령이나 과학자와 같은 것들을 많이 얘기했는데요. 요즘에 장래 희망 1위는 연예인이라고 합니다. 그래서 뭐 가수나 영화 배우가 되려는 그런 꿈을 가지고 있는 아이들이 옛날보다 점점 많아지고 있습니다. 그것은 아무래도 아이들이 TV에서 만나는 사람이 그런 가수나 영화 배우가 많기 때문인 것 같습니다. 네, 그리고 진로를 보도록 할까요? 장래희망과 진로는 사실 비슷해 보이지만 조금 다른 어휘입니다. 장래희망이라는 것은 굉장히 큰 목표를 얘기하는 것이고요. 진로는 그 목표, 장래희망을 이루기 위해서 그 과정에서 무엇을 하느냐가 이제 진로가 되겠죠. 그래서 예를 들어 제 장래희망이 사업가라고 한다면 사업가가 되는 그런 장래희망을 이루기 위해서 어떻게 할 수 있을까요? 뭐 취업, 즉 직업을 찾아서 경험을 쌓을 수도 있고요. 아니면 학교에 들어갈 수도 있습니다. 이런 걸 이제 진학이라고 하는데요. 아니면 유학을 갈 수도 있죠. 그래서 여러 가지 방법이 있는데요. 이러한 방법을 결정할 때 우리가 진로를 정하다라고 얘기합니다. 그래서 이것은 목표가 되는 것이고 이 진로는 그 목표로 향해 가는 여러 가지 길 중에 하나가 되겠죠. 네, 그러면 진로를 정할 때 우리가 가장 먼저 생각해야 되는 것은 바로 자신의 적성입니다. 이 적성이라는 것은 쉽게 말해서는 직업적 성격이라고 얘기할 수 있는데요. 어떠한 직업에 맞는 성격을 우리가 적성이라고 합니다. 그래서 예를 들면 제가 성격이 굉장히 조용한데 세일즈라든지 판매하는 직업을 선택한다면 그것은 적성에 맞지 않겠죠. 그래서 자신에게 잘 맞는 직업을 선택할 때 적성에 맞는 직업을 선택했다라고 얘기할 수 있겠습니다. 네, 그러면 다음을 볼까요? 봉사 관련 어휘인데요. 봉사활동이라는 단어부터 먼저 보겠습니다. 봉사활동이라는 것은 어려운 다른 사람들을 위해서 자신을 생각하지 않고 자신의 시간과 노력을 사용하는 것입니다. 그래서 예를 들면 고아원에 가서, 즉 부모가 없는 아이들을 모아놓은 곳이죠. 그래서 고아원에 가서 고아들을 위해, 그 아이들을 위해 노력을 할 수 있고요. 그 다음에 양로원은 돌볼 사람이 없는 노인들이 계신 곳입니다. 그래서 양로원에 가서 노인들을 돌볼 수도 있습니다. 그런 것들을 모두 우리가 봉사활동이라고 합니다. 아니면 돈을 사용할 수도 있죠. 그거는 기부를 하는 것입니다. 그래서 기부라는 것은 자신의 돈을 다른 사람들을 위해 무상으로 사용을 하는 것이죠. 대가를 바라지 않고 사용하는 것입니다. 네, 그리고 자원봉사를 할 수도 있습니다. 자원봉사는 이 봉사활동을 할 때 어떤 대가를 받지 않는 것이죠. 뭐 월급이라든지 주급을 받지 않고 무료로 봉사활동을 한다면 그것은 자원봉사라고 얘기할 수 있습니다. 근데 우리가 이런 봉사활동을 하면 어떤 결과가 있을 수 있을까요? 봉사활동을 하면 보람을 느끼거나 보람이 있을 수 있습니다. 그래서 보람이 있다 혹은 보람을 느끼다 라고 얘기를 하는데요. 이 보람이라는 것은 이러한 좋은 일을 했을 때 우리가 느끼는 만족감과 같은 것입니다. 그래서 그런 만족감을 느끼다, 만족감이 있다와 같이 표현할 수도 있겠습니다. 네, 다음을 볼까요? 성공 관련 어휘입니다. 이 성공이라는 것은 우리가 어렸을 때부터 꿈을 가지고 있었잖아요. 그러한 꿈이 현실로 만들어지는
그러한 꿈을 현실로 이루는 것, 그런 것을 성공이라고 얘기합니다. 그런데 이 성공에는 어렸을 때 꿈을 현실로 이루는 것 외에도 자신이 원하는 것을 실제로 가지게 되었을 때도 우리가 성공이라는 표현을 쓰는데요. 예를 들면 부자가 되는 것이 꿈인 사람이 있었다면, 그 돈을 많이 번다면 그 사람은 성공했다라고 얘기할 수 있겠죠. 성공의 반대는 실패입니다. 그래서 제가 무엇이 되려고 노력했지만 결과적으로는 되지 못했다라고 얘기할 때 실패하다라고 얘기할 수 있습니다. 그런데 사실 실패는 성공의 어머니라는 말이 있잖아요. 실패를 하면서 많은 것을 배워서 그것을 통해서 성공할 수 있다. 그런 의미죠. 그래서 사실 실패가 꼭 나쁜 것만은 아닙니다. 네, 그리고 꿈을 이루다라는 표현이 있는데요. 꿈을 이루다라는 것은 어렸을 때 꿈이 진짜 현실이 되다 이런 표현이겠죠. 근데 꿈을 이루는 과정에서 여러 번 실패를 하다 보면 사람이 좌절을 하게 됩니다. 좌절이라는 것은 희망을 잃어버린 상태, 이런 걸 얘기할 수 있습니다. 네, 그리고 마지막으로 어려움, 장애, 가난을 극복하다라는 표현을 살펴볼 텐데요. 극복이라는 것은 어려움을 이겨내다 이런 뜻이 되겠습니다. 이겨내다라고 얘기할 수 있겠죠. 그래서 어려움, 어렵다의 명사형이죠. 그리고 장애라는 것은 내가 가는 길에 나를 막고 있는 어떤 큰 문제, 이런 것들을 장애라고 할 수 있습니다. 가난은 경제적인 어려움을 얘기할 수 있겠죠. 네, 그런 어려움들을 모두 이겨내는 것, 이기는 것을 바로 극복하다라고 얘기할 수 있겠습니다. 네, 여기까지 어휘를 살펴보셨는데요. 지금 배운 어휘를 가지고 흐엉 선생님과 연습을 해보시겠습니다. Rồi, sau khi chúng ta đã nghe cô giáo giải thích về từ vựng rồi thì chúng ta sẽ đến với phần ngữ pháp. Ngữ pháp đầu tiên trong bài số 13 này đó chính là cấu trúc ngữ pháp động từ cộng a o kata. Rồi, cấu trúc động từ cộng a o kata này có nghĩa là mô tả một quá trình của một cái hành động. Nó xảy ra ở hiện tại và sẽ kéo dài đến tương lai. Nhớ, cái này thì trong tiếng Việt chúng ta có một cụm từ tương đương, các em có thể dịch đấy là vẫn sẽ. Được chưa ạ? Vẫn sẽ như thế nào đấy. Và đương nhiên cái aokata này khi nó kéo dài đến tương lai thì thông thường chúng ta sử dụng với thể hiện tại hoặc là sử dụng với thì tương lai nhớ. Rồi chúng ta mong muốn một quá trình này hoặc là một quá trình đấy sẽ liên tục xảy ra từ hiện tại cho đến tương lai. Ví dụ chúng ta có một ví dụ đầu tiên này. 앞으로는 혼자 잘 살아갈 거예요. Tức là gì ạ? Sau này tôi vẫn sẽ sống tốt một mình, đúng không ạ? Mình dịch là vẫn sẽ. Các em nói là 살 거예요 cũng được, đúng không ạ? Cái là 잘 살 거예요 thì có nghĩa là sẽ sống tốt một mình. Nhưng nếu mà các em muốn nhấn mạnh một cái quá trình là vẫn sẽ và quá trình này kéo dài trong tương lai, đó thì chúng ta sẽ sử dụng cấu trúc này. câu số 2 này. 앞으로 그 나라의 경제가 더 발전해 갈 것입니다. Có nghĩa là gì ạ? Sau này kinh tế của đất nước đó vẫn sẽ phát triển hơn nữa, vẫn sẽ phát triển, đúng không ạ? 이 두 젊은이가 행복하게 살아가기를 바랍니다. Chết rồi, cái này là đang gõ sai chữ 바랍니다 đây này. Rồi, tức là hai người trẻ này thì tôi hy vọng Thánh vẫn sẽ làm sao ạ? Sống hạnh phúc ở trong tương lai. Rồi, ngoài ra chúng ta sẽ có cấu trúc ngữ pháp với ý nghĩa khác với cả aokata này, có nghĩa là gần làm hết cái việc gì đấy, tức là hành động nào đấy đang chuẩn bị kết thúc, đúng chưa ạ? Thường người ta sẽ có cấu trúc là có cái từ có pusa là thả và thêm từ 거의 nữa. Ví dụ là 그 책을 거의 다 읽어가요. Câu này có nghĩa là tôi gần đọc xong quyển sách rồi. Hoặc là em bảo là em sắp ăn xong cơm rồi, chúng ta sẽ nói là gì ạ? 밥을 거의 다 먹어가요. Nhớ, đây là gần làm xong việc gì đấy đang đến cái hồi kết. Nhớ, gần đọc xong này, gần ăn xong, gần hoàn thành xong bài tập về nhà, đúng chưa ạ? Thì chúng ta cũng dùng với cả aokata và em nên thêm cái từ là 거의 다. Trong này chưa có từ 거의 đúng không? Thầy viết từ 거의 nhớ. Đây là 거의, gần như, đúng không ạ? 거의 다, gần như làm gì đó hết rồi, gần như làm gì đó xong rồi. Đấy nhớ. Ngoài ra aokata này còn có một cấu trúc phái sinh nữa, đó chính là ao가면서 và ao가며. Nhớ. Cấu trúc này có nghĩa là tôi vừa làm gì đấy trong khi làm gì đấy, tức là 좀 쉬어가면서 일합시다. Có nghĩa là tôi vừa cứ nghỉ và vừa cứ làm việc, hoặc là
좀 쉬어가며 일합시다 nhé. Cấu trúc số 2 đó là động từ cộng a o ô tả. Cấu trúc động từ cộng a o tả này tức là một hành động đã xảy ra trong quá khứ rồi và cái quá trình đó nó vẫn tiếp tục kéo dài đến hiện tại. Khi các em muốn nhấn mạnh đến một quá trình của một hành động còn xảy ra cho hiện tại, chúng ta dùng cấu trúc a o ô tả và các em sẽ dịch là gì ạ? Vẫn đã, được chưa ạ? 나는 꾸준히 노력해 왔어요. Câu này có nghĩa là gì ạ? Tôi, được chưa ạ? Thường xuyên vẫn đã nỗ lực cho đến tận bây giờ. Được chưa? Các em có thể dùng 지금까지 thì nó sẽ nhấn mạnh hơn là 나는 지금까지 꾸준히 노력해 왔어요. Là em vẫn đã thường xuyên nỗ lực cho đến tận bây giờ. Hoặc là câu số 2 này. 여러분들은 지금까지 열심히 한국어 공부를 해왔습니다. Câu này là gì ạ? Đây là khi thầy giáo khen ngợi các em đúng không ạ? Tất cả các bạn cho đến tận bây giờ thì vẫn đã học tiếng Hàn rất là chăm chỉ, đúng không? Đấy. Và thầy giáo có thể nói thêm một câu là và thầy hy vọng rằng các em vẫn sẽ học chăm chỉ, thì em sẽ đổi sang cấu trúc mình vừa học là gì ạ? 앞으로 열심히 한국어 공부를 해 가기를 바랍니다. Được không? Hiểu không ạ? Cái này từ quá khứ cho đến hiện tại nhá. Hoặc ở đây ạ. 나는 그 사람과 10년 동안 사귀어 왔어요. Tức là tôi vẫn đã quen với người đó suốt trong vòng 10 năm qua. Quen ở đây tức là yêu nhau ấy ạ. Đúng không ạ? 사귀다. 김 교수님께서는 2년 동안 어제도 전에 sai chính tả rồi. 2년 동안 한국 역사 책을 써오고 계세요. Câu này là gì ạ? Giáo sư Kim trong 2 năm vừa qua vẫn đã, đúng không ạ? Vẫn đã đang viết cái cuốn sách lịch sử Hàn Quốc nhá. Người ta nhấn mạnh cái quá trình là suốt 2 năm qua ông ấy đã viết và bây giờ ông ấy vẫn đang viết, và cái quá trình đấy nó kéo dài từ trong quá khứ cho đến hiện tại nhé. Vẫn đã. Rồi. Cấu trúc thứ 3 ở trong quyển này mình học một chút aoya겠다. Thực ra cái này là nó là dạng rút gọi là aoyaha겠다, đúng không ạ? Chắc là sẽ phải làm gì đấy, nhưng mà ta rút gọn thành là aoya겠다 cho nó gọn, được chưa ạ? 이번 도전에서는 꼭 성공해야겠어요. Cái gì ạ? Trong cái cuộc thử thách lần này nhất định là sẽ phải thành công nhé. Nhất định sẽ phải thành công. Cái này đang thể hiện ý chí đúng không ạ? Sẽ phải. Kết thì là diễn tả ý chí hoặc là diễn tả phỏng đoán đúng không? Ý chí thì em dịch là sẽ phải. Còn phỏng đoán dịch là gì ạ? Chắc là phải. Câu thứ 2 này. 한국 회사에서 일하려면 한국어 더 잘해야겠어요. Là gì ạ? Nếu muốn làm việc ở công ty Hàn Quốc thì chắc là sẽ phải giỏi tiếng Hàn Quốc hơn nữa. 아직 결정 못했는데 좀 더 생각해 봐야겠어요. Tức là gì ạ? Tôi vẫn chưa thể quyết định được, đúng không ạ? Và tôi chắc là sẽ phải thử suy nghĩ thêm nhé. Chắc là sẽ phải thử suy nghĩ thêm. Ok, rồi, đây là kiến thức nằm ngoài sách giáo khoa nhé. Thầy giáo sẽ giới thiệu cho các bạn ở trong cái chương trình tiếng Hàn tổng hợp trung cấp 1 này. Đó là cấu trúc động từ và tính từ cộng với ư nhỏ. Nhớ, ở đây có tính từ nữa. Động từ, tính từ cộng với cả ư nhỏ. Rồi, cấu trúc này có 2 ý nghĩa. Ý nghĩa đầu tiên là giống với cả cấu trúc cũ, đó là cấu trúc liệt kê. Được chưa ạ? Liệt kê cách hành động hoặc là tính chất có quan hệ bình đẳng với nhau. Các em sẽ dịch là và. Ý nghĩa thứ hai của ư này là bằng với cấu trúc ư diễn cộng với cả động từ thôi nhé. Diễn tả hai hành động xảy ra song song với nhau. Như vậy và ư này người ta thường xuyên sử dụng ở trong văn viết, đặc biệt khi các em thi topic 2 lớn nhé. Mà các em thi viết thì chúng ta sẽ sử dụng cấu trúc ư cùng với cả cấu trúc cổ để chúng ta tránh lặp lại cấu trúc cổ nhé. Đơn giản thôi này, chúng ta đi nhanh qua phần tham khảo này. 저는 영화를 보며 콜라를 마셨어요. Vừa xem phim vừa uống cola. 음악은 들으며 운전을 해요. Vừa nghe nhạc vừa lái xe. Trên là bằng với cấu trúc là vừa nhớ. 으면서. Dưới này. 이 제품은 가장 빠른 컴퓨터이며 한국에서 만들어졌어요. Đây là cái máy tính mà
Sản phẩm này là cái máy tính nhanh nhất và cũng đã được sản xuất tại Hàn Quốc. 이번 시험은 17과 같이며 지난 시험보다 좀 어려운 것이다. Là cái bài kiểm tra lần này sẽ tới bài số 17 và chắc là nó sẽ hơi khó hơn so với bài kiểm tra trước nhé. Thì ở dưới này nó mang sắc thái là và, được chưa? Hoặc là cái câu computer이며 các em dịch là vừa cũng được, vừa là sản phẩm nhanh nhất và vừa là cái sản phẩm đã được sản xuất tại Hàn Quốc. Cấu trúc thứ hai thầy giáo giới thiệu cho các bạn nhanh này, có rất nhiều bạn thắc mắc, đó chính là cấu trúc cha mà cha. Cha mà cha là cấu trúc ngay khi chỉ được dùng với động từ hành động thôi nhá. Nó có nghĩa rằng là hành động thứ nhất vừa kết thúc xong thì hành động thứ hai xảy ra luôn, đúng chưa ạ? Rồi, thế thì mình sẽ thấy theo như sau ạ? Mình dịch là ngay khi nhá. 집에 도착하자마자 전화를 했어요. Ngay khi tôi vừa về nhà thì tôi đã gọi điện. 피곤해서 눕자마자 잠에 들었어요. Là gì ạ? Vì tôi quá mệt, ngay khi vừa nằm xuống, tôi chìm vào giấc ngủ. 제가 가르치기 시작하자마자 학생들이 조용해졌어요. Ngay khi tôi vừa bắt đầu giảng dạy thì các học sinh trở nên trật tự, im lặng. 내가 친구들한테 쇼핑은 하자고 하자마자 친구들이 다 바쁘다고 했어. Ngay khi tôi vừa rủ các bạn rằng hãy đi shopping cùng với nhau thì tất cả bọn bạn đều nói rằng là chúng nó bận rồi, đúng không ạ? Chắc là chúng nó hết tiền đúng không? Nên chúng nó bảo là 바쁘다고 했어요. Chúng nó bảo rằng đã bận hết rồi ạ. 부모님을 만나자마자 제가 제 계약을 어떻게 연장할 수 있냐고 물어볼게. Tức là gì ạ? Ngay khi tôi vừa gặp bố Trang thì tôi sẽ thử hỏi xem là làm thế nào để có thể kéo dài 연장하다 cái hợp đồng của tôi. Hợp đồng đây chắc là hợp đồng lao động đúng không? 노동계약, 노동계약서 nhé. Cha mà cha là ngay khi các bạn nhé. Ok. Phần ngữ pháp để kết thúc ở đây rồi và chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu phần hội thoại của bài này nhé. 남 씨는 앞으로 어떤 사람이 되고 싶어요? 전 작은 일에도 행복을 느끼는 사람이 되었으면 좋겠어요. 그래요? 그렇게 하기 위해서 노력하고 있는 게 있어요? 지금까지 저는 제가 별로 행복하지 않다고 생각해 왔어요. 하지만 앞으로 생각을 바꾸면 실제로도 행복해질 거라고 믿어요. 네, 저도 남 씨가 그렇게 되었으면 좋겠어요. 대화문 영상을 확인해 보셨나요? 자, 이제 교재에 나와 있는 대화문을 보면서 같이 내용을 확인해 보겠습니다. 아까 남 씨가 가진 희망은 어떤 것이었나요? 작은 일에도 행복을 느끼는 사람이 되었으면 좋겠다라고 얘기하고 있죠. 그래서 우면 좋겠다를 얘기해서 자신의 희망을 표현을 하고 있습니다. 네, 그러면 이렇게 되기 위해서, 이러한 꿈을 키우기 위해서는 어떤 노력이 필요할까요? 그래서 지금 지원 씨가 그렇게 하기 위해서, 꿈을 키우기 위해서 노력하고 있는 게 있나요? 라고 질문을 하니까 자신이 지금 해야 되는 노력을 얘기하고 있는데요. 지금까지 저는 제가 별로 행복하지 않다고 생각해 왔어요. 지금까지 다음에 어와 오다를 사용하고 있죠. 그래서 과거부터 지금까지 계속 행복하지 않다고 느끼고 있었다. 행복하지 않다고 생각하고 있었다 라는 의미죠. 하지만 앞으로 이제 노력해야 되는 것이 나옵니다. 생각을 바꾸면 실제로도 행복해질 거라고 믿어요. 그래서 실제로도 라는 표현이 있는데요. 진짜로, 현실에서도 이런 의미가 되겠죠. 네, 그리고 지원은 네, 저도 남씨가 그렇게 되었으면 좋겠어요. 역시 얻었으면 좋겠다를 사용해서 희망을 표현을 하고 있습니다. 네, 그러면 다시 한번 대화문 영상을 보시겠습니다. 남 씨는 앞으로 어떤 사람이 되고 싶어요? 전 작은 일에도 행복을 느끼는 사람이 되었으면 좋겠어요. 그래요? 그렇게 하기 위해서 노력하고 있는 게 있어요? 지금까지 저는 제가 별로 행복하지 않다고 생각해 왔어요. 하지만 앞으로 생각을 바꾸면
실제로도 행복해질 거라고 믿어요. 네, 저도 남 씨가 그렇게 되었으면 좋겠어요.